những bức ảnh chưa chỉnh sửa của Đàm Tùng Vận, khuôn mặt trẻ trung của cô vẫn rạng rỡ ngay cả dưới ống kính 4K. Cô gái 34 tuổi này đẹp như ánh trăng trắng. Khi tôi nhìn thấy những bức ảnh chưa chỉnh sửa của Đàm Tùng Vận từ buổi dạ tiệc đêm giao thừa, tôi đã sững sờ trong 3 giây. Chiếc váy trắng của cô ấy bay phấp phới, làn da rạng rỡ, thậm chí cả những nếp nhăn nhỏ quanh mắt cũng hiện rõ, nhưng khuôn mặt này hoàn toàn khác với hình ảnh cô gái nhà bên trên màn ảnh. Cư dân mạng bùng nổ, cô ấy có dùng chất bảo quản không? Máy ảnh đã làm gì với cô ấy vậy? Điều đáng ngạc nhiên hơn nữa là những lời miêu tả từ những người đã tận mắt nhìn thấy cô ấy. Một phóng viên có mặt tại hiện trường cho biết, khoảnh khắc cô ấy bước vào phòng, không khí như ngưng đọng, không chỉ là vẻ đẹp nổi bật, mà cô ấy còn rạng rỡ, làn da trong suốt đến mức phản chiếu ánh sáng. Cô ấy đẹp hơn gấp 10 lần khi chuyển động so với trong ảnh tĩnh. Đây khó có thể gọi là xinh đẹp bình thường, dường như máy ảnh đã làm phẳng đi vẻ đẹp 3 chiều của cô ấy một cách giả tạo. Ống kính chính là kẻ hủy diệt bộ lọc lớn nhất. Khuôn mặt của Đàm Tùng Vận là một bất lợi lớn khi lên hình. Vẻ ngôn trịch tròn trịa, trẻ trung của cô trên màn ảnh thực chất là khuôn mặt oval với đầu nhỏ và mặt hẹp ngoài đời thực. Máy ảnh thường có xu hướng làm rộng khuôn mặt theo chiều ngang, và vầng trán rộng cùng đường viền hàm sắc nét của cô đều bị làm mềm đi thành vẻ ngoài trẻ trung. Trong ảnh 2D, những bức ảnh chưa chỉnh sửa về chiếc váy trắng cô mặc trong đêm giao thừa đã hé lộ sự thật. Thiết kế cổ yếm làm nổi bật bờ vai vuông vức của cô, và phần váy xếp tầng giúp vóc dáng cô trông cao hơn. Tuy nhiên, máy ảnh không thể ghi lại được độ rũ của chiếc váy khi cô xoay người, cũng như không thể bắt trọn vẻ sống động của mái tóc khẽ chạm vào má khi cô vẫy tay. Một số người hâm mộ đã so sánh những bức ảnh đã chỉnh sửa với những bức ảnh chưa chỉnh sửa, và người chỉnh sửa thậm chí còn làm cho má lúm đồng tiền của cô trông nông hơn, trong khi má lúm đồng tiền sâu trong những bức ảnh chưa chỉnh sửa mới là nguồn gốc của nụ cười rạng rỡ của cô. Có một bí mật mạnh mẽ đằng sau, gen chống lão hóa. Việc có thể chịu được những cảnh quay 4K ở tuổi 34 không chỉ là vấn đề tài năng. Cấu trúc xương mặt của Đàm Tùng Vận là một ví dụ điển hình của sự duy trì vẻ ngoài trẻ trung, khuôn mặt ngắn ở phần giữa và dưới, đường viền hàm rõ nét, một cấu trúc vốn dĩ có khả năng chống lại sự lão hóa. Nhưng những người trong ngành đều biết chế độ chăm sóc da của cô ấy khắt khe đến mức nào. Cô ấy sử dụng con lăn ngọc bích lạnh để massage đường viền hàm mỗi ngày. Các sản phẩm chăm sóc da của cô ấy luôn chứa peptide và proxylan, và cô ấy không bao giờ bỏ qua bước chống nắng và dưỡng ẩm. Trong một cuộc phỏng vấn, cô ấy từng nói đùa rằng khuôn mặt trẻ con là một món quà, nhưng cũng là một lời nguyền. Để đóng vai trong The Road Home, cô ấy đã giảm 15 pound, khoảng 7 kg, ngay lập tức loại bỏ được lớp mỡ thừa và làm sắc nét thêm các đường nét trên khuôn mặt. Đây không phải là trường hợp thành công mà không cần làm gì cả, mà là một cách tiếp cận sáng suốt đối với nghề nghiệp của mình. Vẻ đẹp năng động, tâm hồn mà máy ảnh không thể ghi lại. Vũ khí bí mật của Đàm Tùng Vận trong những bức ảnh chưa chỉnh sửa chính là sự năng động của cô. Tại một sự kiện quảng bá thương hiệu, cô chạy lên sân khấu, mái tóc đuôi ngựa đung đưa như một nữ sinh trung học. Khi nghe thấy một câu chuyện cười, cô che miệng và cúi xuống, đôi mắt cong lên như hình lưỡi liềm. Sự sống động này là điều mà những bức ảnh đã qua chỉnh sửa không bao giờ có thể nắm bắt được. Cư dân mạng nói rằng cô ấy quá ngọt ngào, nhưng sự ngọt ngào đó không phải là giả tạo. Sau khi mẹ cô qua đời, ánh mắt cô càng rạng rỡ hơn. Sự kiên cường đó trải qua nỗi đau nhưng vẫn giữ được sự dịu dàng đã tạo nên chiều sâu cho vẻ đẹp của cô. Cuộc nổi loạn về thẩm mỹ đằng sau xu hướng lan truyền ảnh chưa chỉnh sửa. Lý do những bức ảnh chưa chỉnh sửa của Đàm Tùng Vận gây sốt trên mạng chủ yếu là do công chúng đã quá mệt mỏi với việc chỉnh sửa ảnh quá mức, trong khi các nữ nghệ sĩ khác đang tranh giành sự chú ý bằng cách lấn át người khác. Cô ấy lại nổi bật khi diện một chiếc váy trắng kín đáo, chỉ khoe xương quai xanh và nụ cười rạng rỡ. Bình luận được nhiều người ủng hộ nhất là cuối cùng cũng thấy một khuôn mặt biết thở. Các blogger thời trang đã phân tích phong cách của cô ấy và phát hiện ra rằng cô ấy hiếm khi mặc áo cổ chữ V sâu hoặc đính sequin, thay vào đó tập trung vào việc sử dụng màu sắc tươi sáng và những đường cắt may tinh tế để tôn lên vóc dáng của mình. Phong cách cá nhân của cô ấy cũng là một hình mẫu cho những phụ nữ nhỏ nhắn, áo cạp cao, áo crop top và quần yếm năng động để thêm nét trẻ trung. Sự tự nhận thức này thông minh hơn nhiều so với việc cố gắng gượng ép một hình tượng nữ hoàng. Cuộc chiến giành vị trí ngôi sao cho những gương mặt trẻ triển vọng cái mác cô gái ngoan từng hạn chế các vai diễn của cô. 10 năm sau, With You, các nhà sản xuất vẫn muốn giao cho cô những vai học sinh trung học, nhưng cô đã âm thầm nhận những vai diễn như người mẹ quyền lực trong The Sword and the Brocade và một người phụ nữ thành đạt trong Come Director, thậm chí còn giảm cân rất nhiều cho vai diễn này. Trên thảm đỏ, cô vẫn mỉm cười với lúm đồng tiền hiện rõ, nhưng đôi mắt đã trở nên sắc sảo hơn. Trong khi các đồng nghiệp cố gắng tạo dựng hình ảnh bằng lớp trang điểm đậm, cô lại công khai để lộ những nếp nhăn nhỏ và chiếc mũi đầy đặn, điều trớ trêu thay lại trở thành điểm tự tin của cô trong những bức ảnh chưa qua chỉnh sửa. Sau khi xem hết những bức ảnh chưa chỉnh sửa,
Tôi nhớ lại một bình luận của cư dân mạng, vẻ đẹp của Đàm Tùng Vận khiến người ta tin rằng thời gian thực sự có thể yêu ái người khác. Nhưng thay vì nói thời gian nhân từ, chính xác hơn là cô ấy đã dồn hết tâm huyết vào từng chi tiết. Máy ảnh có thể làm giảm cảm giác chiều sâu, nhưng không thể kìm nén sự tự nhiên, thoải mái toát ra từ chính con người cô ấy. Đây có lẽ là ý nghĩa thực sự của những bức ảnh thô. Điều chúng ta muốn thấy không bao giờ là một hình nộm hoàn hảo, mà là một tâm hồn có thể mỉm cười và thách thức trọng lực.